Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu mưa. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Công dụng của mưa. Mưa có thể được sử dụng như nước uống, nước mưa,
có thể sử dụng như nước uống. Nước mưa cũng là nguồn cung cấp nước cho các loài cây trồng. Sau khi mưa, đa số người đều cảm thấy dễ chịu. Sau khi mưa, đa số người đều cảm thấy dễ chịu. Hiện tượng này được giải thích là do lượng ion mang điện tích âm tăng lên. Tuy vậy, nếu mưa kéo dài nhiều ngày thì do độ ẩm tăng cao, thì lại gây cảm giác khó chịu.
mưa mang lại nước. Nguồn sống cho tất cả sinh vật trên trái đất. Ở những vùng có nhiệt độ cao, mưa làm giảm nhiệt. Mưa là một mắt xích quan trọng. Trong chu kỳ tuần hoàn của nước, xinh đẹp như ánh trăng. Công dụng của mưa là nước mưa có thể sử dụng như là nước uống. Nước mưa cũng là nguồn cung cấp nước cho tất cả các loài cây trồng. Sau khi mưa, đa số người đều cảm thấy dễ chịu. Hiện tượng này được giải thích là do lượng ion mang điện tích ấm tăng lên. Tuy vậy, nếu mưa kéo dài nhiều ngày thì do độ ẩm tăng cao thì lại gây cảm giác khó chịu. Mưa mang lại nước, nguồn sống cho tất cả sinh vật trên trái đất. Ở những vùng có nhiệt độ cao, mưa làm giảm nhiệt. Mưa là một mắt xích quan trọng trong chu kỳ tuần hoàn của nước.
Vậy là video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.